video của mình sẽ giúp được cho những bạn mà đang ở Đức, đang muốn lựa chọn một cái dịch vụ tốt hơn, cũng như là những bạn vừa tới Đức mà muốn lựa chọn một cái dịch vụ mà tốt ngay từ đầu để sử dụng. Lưu ý để tránh mà các bạn bị trừ một cái khoản phí rất là oan uổng thì mình cũng muốn đề cập cho các bạn. Hello các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với Phát Vlog. Cho bạn nào chưa biết mình thì mình tên là Phát và mình đang sống và làm việc tại Đức. Mình làm kênh YouTube này để chia sẻ hành trình khám phá châu Âu của mình, cũng như là những cái kinh nghiệm thực tế nhất trong quá trình du học Đức của mình. Đúc kết từ kinh nghiệm 3 năm ở Đức và mình đã kinh qua khá là nhiều dịch vụ trực tuyến, thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn top 5 dịch vụ trực tuyến mà mình cảm thấy là phù hợp và hữu ích nhất dành cho các bạn sinh viên. Tại vì bản thân mình đã sử dụng những cái dịch vụ này trong nhiều năm du học ở Đức và mình rất là thích, cho nên hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn. Mỗi cái dịch vụ mà mình chia sẻ trong hôm nay thì đều có những cái thế mạnh riêng của nó, cho nên là các bạn nhớ theo dõi đến cuối video để xem là dịch vụ nào phù hợp nhất với bản thân của các bạn ha. Ok, bây giờ mình sẽ vào video luôn. Dịch vụ đầu tiên mà mình nghĩ là hầu như tất cả các bạn sinh viên đều cần phải có, đó là dịch vụ tài khoản khóa, là một trong những cái điều kiện quan trọng nhất để mà mình apply xin visa du học Đức. Trên thị trường hiện tại sẽ có hai dạng dịch vụ tài khoản khóa cơ bản. Thứ nhất là dịch vụ tài khoản khóa từ những cái ngân hàng truyền thống, là mình mở thủ công đến trực tiếp ngân hàng để mở cái tài khoản khóa này. Thì cá nhân mình đã từng sử dụng và mình cảm thấy là không có thích lắm, cho nên là mình chuyển sang sử dụng cái dịch vụ trực tuyến của Expectrio. Và đó cũng là dịch vụ mà mình muốn recommend cho các bạn trong hôm nay. Tại sao mà mình lại thích dịch vụ của Expectrio đến như vậy? Mình thấy dịch vụ này rất là tốt tại vì những cái ưu điểm nổi bật của nó. Như mình đã chia sẻ trong những video trước thì Expectrio là một cái giải pháp trực tuyến có thể gọi là tất cả trong một cho các bạn sinh viên mà cần phải apply visa đi du học ở Đức. Tại sao mình gọi nó là tất cả trong một? Đó là vì dịch vụ Expectrio bao gồm cả việc là hỗ trợ các bạn mở tài khoản khóa, hỗ trợ các bạn đăng ký bảo hiểm y tế ở Đức, cũng như là miễn phí cái incoming insurance. Thì giấy xác nhận của ba cái dịch vụ này đều là những cái yêu cầu quan trọng nhất khi mà các bạn cần phải apply visa du học Đức. Thì dịch vụ Expectrio họ cung cấp được cho các bạn trọn gói ba cái dịch vụ này luôn, mà tất cả các quy trình đăng ký cũng như là xử lý hồ sơ đều được thực hiện trực tuyến hết, cho nên sử dụng dịch vụ này nó rất là tiện lợi. Hơn nữa là Expectrio là một công ty được thành lập ở Đức, cho nên là tất cả các quy định về bảo mật và tính an toàn thì rất là đảm bảo. Nhưng mà đây là một cái dịch vụ liên quan tới tiền bạc. Các bạn cũng phải gửi một số tiền rất là lớn vào tài khoản khóa, cho nên là một cái câu hỏi mà thường gặp nhất từ các bạn đăng ký kênh của mình cũng như là bạn bè mà mình đã giới thiệu dịch vụ này á, các bạn cũng hơi lăn tăn vì là dịch vụ trực tuyến hoàn toàn, cho nên nếu mà có vấn đề gì xảy ra thì mình sẽ liên hệ với ai. Cái lăn tăn này mình cũng hiểu, tại vì lúc đầu mình cũng có suy nghĩ tương tự, nhưng mà sau 3 năm sử dụng dịch vụ thì mình hoàn toàn hài lòng với chất lượng dịch vụ của Expectrio. Tại vì mỗi khi mà mình cần liên hệ để sửa thông tin tên của mình, hoặc là mình cần thắc mắc một cái vấn đề gì đó, thì hầu như chậm nhất là 24 tiếng đồng hồ mình đã nhận được phản hồi từ Expectrio rồi. Hơn nữa là Expectrio cũng có một số cái nền tảng giống như là group hỗ trợ sinh viên, cũng như là group chat để cho các bạn hỏi những câu hỏi nhanh trên đó và họ phản hồi rất nhanh. Cho nên từ trải nghiệm cá nhân của mình thì mình thấy là chất lượng dịch vụ cũng như là cái mảng chăm sóc khách hàng của Expectrio là 10 điểm không có nhân. Ngoài những cái vấn đề về sự tiện lợi, tính bảo mật và sự an toàn và chất lượng dịch vụ chăm sóc khách hàng của Expectrio, thì mình muốn chia sẻ thêm cho các bạn một cái giống như một cái tính năng cũng như là một cái bonus cho những bạn đang sử dụng dịch vụ của Expectrio nữa. Đó là khi mà mình giới thiệu một cái bạn mới mở tài khoản với Expectrio, mình sẽ nhận lại một cái khoản giống như là cashback. Cái này là chắc chắn 100%, tại vì là bản thân mình cũng giới thiệu với nhiều bạn bè trong cái circle của mình rồi, mình cũng giới thiệu được cho khá những cái bạn mà follower của mình á, thì lâu lâu mình sẽ nhận được một cái khoản từ Expectrio thì cũng rất là vui. Cho nên đó là lý
lý do mà tại sao mình rất là thích Expectrio và mình rất là muốn giới thiệu cho các bạn. Tại sao không, đúng không? Nó vừa tiện lợi vừa an toàn mà lại chăm sóc khách hàng tốt. Trong khi là mình sử dụng tài khoản mình là khách hàng thân thiết thì mình cũng có khả năng để mình có thêm một cái khoản tiền nhỏ nhỏ thì cũng rất là vui. Cho nên chốt lại, đối với dịch vụ Expectrio thì mình highly recommend cho các bạn 10 điểm không có nhân. Và dịch vụ trực tuyến tiếp theo mình muốn giới thiệu cho các bạn là một cái dịch vụ ngân hàng. Thì đây là một cái ngân hàng cũng là trực tuyến 100% luôn. Tên ngân hàng là N26, hoặc là bên này mình hay dùng là N26. Nhắc lại, đây là dịch vụ ngân hàng nhưng mà trực tuyến 100% nha. Các bạn không cần phải ra ngân hàng để mở tài khoản gì hết. Tất cả thủ tục thì đều thực hiện trực tuyến hết, cho nên rất là tiện lợi. Mình cũng sử dụng dịch vụ này khoảng hơn 2 năm. Thì cũng là bạn thân của mình giới thiệu, xong rồi mình cũng mở tài khoản với N26 mà mình rất thích luôn. Mặc dù là nó là online 100% nhưng mà mình sử dụng thấy rất là ổn áp, cho nên là mình chuyển sang sử dụng làm tài khoản ngân hàng chính của mình luôn. Thì tại sao mà mình thích tới như vậy? Để cho các bạn có một cái nhìn bao quát trước nha, là ở Đức á, thì hiện tại có rất là nhiều dịch vụ ngân hàng trực tuyến rồi. Ví dụ như N26 hay là Revolut, mình cũng đang sử dụng luôn N26 và cả Revolut luôn. Tí hồi mình sẽ so sánh với Revolut cũng như là Sparkazor cho các bạn để xem là ngân hàng nào ok nhất. Quay lại với N26, tại sao mình thích cái ngân hàng này nhất? Tại vì là thứ nhất là tiện lợi thì mình không nói rồi nha. Tất cả các dịch vụ ngân hàng mà trực tuyến đều rất là tiện lợi. Nhưng mà riêng N26 á, thì cái ứng dụng mobile banking của N26 á, nó rất là tốt luôn. Tại vì á, cái giao diện ứng dụng nè, cái trải nghiệm người dùng của ứng dụng nè, nó rất là thân thiện. Họ có cái tính năng là Insight á. Cái tính năng này nó sẽ tự động phân loại tất cả các khoản thu chi của các bạn để mình biết là tháng này thu nhập của mình là bao nhiêu, từ những nguồn nào, và cũng như là những cái khoản chi tiêu của mình đó là mình chi tiêu cho cái gì, bao nhiêu. Từ cái report đó mà mình sẽ rất là hiểu là cái thói quen chi tiêu của mình nó đang như thế nào, đang thực sự là tốt hay không. Ví dụ như những cái khoản thuê nhà, trả tiền nhà, tiền bảo hiểm thì mình không có cân đối được rồi. Nhưng mà ví dụ như mình thấy là tháng này mình tiêu cho chuyện ăn uống ở ngoài quá nhiều, hoặc là mình chi tiêu cho pop-up, tụ họp bạn bè quá nhiều, thì tháng sau mình sẽ cân đối lại. Mình sẽ có một cái ý thức trong đầu mình là mình tháng trước mình tiêu rất nhiều tiền cho chuyện này rồi, thì tháng này mình nên giảm bớt lại. Đó, họ cung cấp cho mình cái lựa chọn để mình có thể là quản lý thu chi của mình hợp lý hơn. Đó là lý do tại sao mình rất là thích N26 luôn. Và cũng như là Expectrio, N26 họ cũng có một cái chương trình là giới thiệu mọi người sử dụng dịch vụ thì mình cũng sẽ nhận được một cái khoản hoa hồng nhất định. N26 tất cả dịch vụ online đều miễn phí hết, chuyển tiền rồi nhận tiền tất cả đều miễn phí. Nhưng mà khi mà các bạn rút tiền mặt á, hình như mỗi tháng các bạn chỉ được rút khoảng 2-3 lần hay gì thôi. Nhưng mà trải nghiệm của mình hầu như là mình cũng không có bao giờ rút tiền mặt từ N26 hết, cho nên là mình cũng không có thấy cái chuyện đó là một cái bất cập. Dịch vụ thứ ba mà mình muốn chia sẻ với các bạn, một cái dịch vụ ngân hàng truyền thống luôn, mình cũng rất là thích, đó là Sparkazor. Ngân hàng Sparkazor đối với mình là một cái ngân hàng giống như là phổ cập tài khoản current account cho sinh viên vậy á. Tất cả mọi thứ là hoàn toàn miễn phí hết luôn, cam kết 100% miễn phí luôn. Nhưng mà các bạn phải đến trực tiếp ngân hàng nha. Tất cả mọi cái yêu cầu, mọi cái xử lý bảo mật gì đó là các bạn cần phải đến trực tiếp ngân hàng, thì đó nó hơi bất tiện và mất thời gian. Nhưng mà đổi lại thì khi mà các bạn yêu cầu là mở tài khoản cho sinh viên thì tất cả mọi thứ đều miễn phí. Cũng có một số cái ngân hàng khác cũng miễn phí dịch vụ như vậy, nhưng mà tại sao mình thích Sparkazor nhất? Thì Sparkazor miễn phí là miễn phí hoàn toàn luôn, không có cái điều kiện gì hết. Một số cái ngân hàng khác á, họ miễn phí nhưng mà họ sẽ có một số cái yêu cầu, ví dụ như là các bạn phải mỗi tháng các bạn phải giữ trong tài khoản đó bao nhiêu tiền nhất định thì các bạn mới được miễn phí, chứ không là các bạn vẫn sẽ phải bị trừ phí dịch vụ khoảng
khoảng 5 euro cho một tháng, hoặc là họ sẽ miễn phí cho các bạn một hoặc vài lần rút tiền mặt thôi, còn lại thì những cái lần sau các bạn sẽ phải trả một cái khoản phí, hoặc là các bạn sẽ không có được chuyển tiền tức thời. Hầu như đa số các ngân hàng thì các bạn chuyển tiền á vài tiếng sau, hoặc là có thể lên tới 1 đến 2 ngày tiền của các bạn mới tới cái tài khoản người nhận. Còn Sparkazor thì chuyển tiền ngay tức thời miễn phí, mở tài khoản miễn phí, duy trì tài khoản miễn phí, rút tiền mặt miễn phí. Đó thì tất cả miễn phí thì mình nói 100% luôn. Còn một số cái ngân hàng khác á là hoặc cái này hoặc cái kia, tại vì mình không có thích những cái dịch vụ của những cái ngân hàng khác cho nên là mình cũng không có tiện nhắc tên. Nhưng mà mình cũng muốn lưu ý cho các bạn là khi mà mở tài khoản các bạn nên kiểm tra kỹ là họ có yêu cầu các bạn là tối thiểu các bạn phải giữ trong tài khoản bao nhiêu tiền hay không, họ cho các bạn bao nhiêu lần rút tiền mặt miễn phí, họ có miễn phí cái chuyển tiền ngay tức thời cho các bạn hay không. Thì đó là một số cái lưu ý, tại vì đó là những cái tính năng mà mình thấy là hữu ích nhất thì các bạn nên lưu ý. Mình vừa kể đó là N26 Sparkazor là mình thích nhất, tại vì tất cả những cái nhu cầu cơ bản của người dùng là đáp ứng miễn phí hết. Rồi, nhưng mà Sparkazor cũng có một cái điểm yếu mà mình không thích lắm, đó là những cái thủ tục mà xử lý vấn đề của họ nó rất là rắc rối, phức tạp, và cái ứng dụng mobile banking của họ cũng rất là phức tạp luôn. Mỗi lần mà mình cần phải đổi sang điện thoại khác, hoặc là mỗi lần mình quên mật khẩu á, rất là khó xử lý. Ví dụ như mình quên mật khẩu đi, 3 lần mà sai mật khẩu họ sẽ khóa luôn tài khoản của mình, không sử dụng được. Thì mình sẽ phải đi tới trực tiếp ngân hàng để mình mở tài khoản ra. Mỗi lần mở là mình sẽ tốn 10 euro 10 euro để mình lấy một cái mật khẩu mới nha. Nhưng mà cái mật khẩu của nó rất là rắc rối, thì mình sẽ phải nhớ là khẩu đăng nhập tài khoản ngân hàng, nhớ mật khẩu đăng nhập ứng dụng mobile banking, nhớ mật khẩu đăng nhập tài khoản ứng dụng OTP. Đó, mình phải nhớ rất nhiều. Đó là lý do tại sao mỗi lần mà có một cái sự thay đổi gì đó là các bạn sẽ rất là khó chịu, rất là lo lắng thiệt luôn á. Mình rất là lo lắng mỗi lần mà mình muốn thay đổi cái gì đó. Nhưng mà anyway thì cái ngân hàng Sparkazor nó vẫn là một trong những cái ngân hàng mình rất là thích, tại vì là họ miễn phí tất cả các loại phí cho sinh viên. Mình không cần phải sợ là mình sẽ phải bị trừ một cái phí do mình không biết, là không bao giờ có. Họ miễn phí tất cả. Rồi, một cái dịch vụ thứ tư là cũng là một cái ngân hàng trực tuyến nữa, gần giống như N26, đó là Revolut. Tại sao mà mình ở ngân hàng này? Thực ra là Revolut thì mình cũng không quá thích, tức là sử dụng N26 và Sparkazor là quá đủ với mình rồi. Nhưng mà tại vì bạn mình rủ cho nên là mình cũng muốn thử xem là giữa Revolut và N26 thì nó sẽ khác biệt như thế nào. Mình cũng muốn trải nghiệm á, tại vì mình rất là thích những cái dịch vụ công nghệ như thế này, cho nên mình sử dụng luôn, tại vì nó cũng miễn phí cho nên là mình cũng không có tốn gì hết. Revolut á, thì mình rất là thích ở cái điểm là có rất là nhiều lựa chọn để mình đầu tư. Ví dụ như mình có thể đầu tư vào chứng khoán, mình có đầu tư vào tài khoản tiết kiệm, có đầu tư vào crypto. Nhưng mà crypto thì mình không recommend cho các bạn nha. Mình chỉ nói là nó có lựa chọn thôi, nhưng mà cá nhân mình không ủng hộ chuyện là đầu tư crypto. Mình cần phải clear vấn đề này rất rõ. Nhưng mà mình thích là mình sẽ có thêm một cái tài khoản ngân hàng trực tuyến, và mình sẽ có thêm giống như là một cái tủ để mình để tiền vậy á. Thì mình quản lý tài chính của mình sẽ tốt hơn, và mình tiết kiệm được nhiều tiền hơn, ví dụ kiểu vậy. Thì cái tình huống sử dụng là mình nhận lương từ N26, thì mình muốn chuyển một cái khoản tiền từ cái khoản thu nhập của mình qua Revolut để mình làm tiết kiệm, thì mình chuyển vậy rất là nhanh. Thì nhu cầu sử dụng của mình nó như vậy, cho nên là mình vẫn thấy là mình sử dụng Revolut là một cái điều cần thiết, cho nên mình vẫn sử dụng. Mình thấy cái ứng dụng của nó không có được trực quan sinh động như là N26, mà ngược lại á, hơi có xu hướng là chào mời mình đầu tư vào những cái sản phẩm tài chính. Thì mình nghĩ là đối với sinh viên thì nhu cầu mà để đầu tư vào các kênh tài chính thì cũng chưa có quá nhiều á. Cân nhắc nếu mà các bạn luôn luôn có một cái khoản tiền nhàn rỗi thì các bạn cũng có thể tìm hiểu. Nhưng mà cá nhân mình thấy thì đầu tư thông qua ứng dụng ngân hàng thì cũng không phải là một cái kênh đầu tư quá là hiệu quả. Về vấn đề đầu tư thì nó cũng là một cái vấn đề dài, cho nên mình cũng không thể nào chia sẻ hết trong một cái video như thế này được, nên là mình chỉ lưu ý nhanh cho các bạn như vậy thôi. Các bạn nên cân nhắc. Theo như mình thấy là người dùng cơ bản thì chỉ cần có Expectrio, N26 và Sparkazor là rất đủ rồi.
Cái dịch vụ trực tuyến cuối cùng thứ 5 mà mình muốn chia sẻ cho các bạn đó là PayPal. Cái này mình nghĩ rất là quen thuộc với các bạn rồi, nhưng mà mình vẫn muốn đề cập cái tình huống sử dụng để các bạn, nhiều khi là các bạn sẽ không có thường sử dụng nó, bây giờ các bạn sẽ thường sử dụng hơn, ví dụ vậy. Và liên quan tới PayPal thì cũng có một lưu ý để tránh mà các bạn bị trừ một cái khoản phí rất là oan uổng, thì mình cũng muốn đề cập cho các bạn. PayPal nó không phải là ngân hàng giống như là N26, Sparkazz hay là Revolut, mà nó chỉ là một cái giải pháp thanh toán thôi. Thì PayPal sẽ liên kết với một trong 3 cái ngân hàng kia của các bạn thêm tài khoản IBAN hoặc các bạn thêm thẻ Visa Master vô. Mỗi lần các bạn cần phải thanh toán online á, thì các bạn chỉ cần đăng nhập cái tài khoản PayPal thôi, chứ mà các bạn không có cần phải nhập cái số thẻ cũng như là những cái thông tin thẻ vào đó. Thì sử dụng PayPal literally và technically thì nó sẽ bảo mật hơn là các bạn nhập cái số thẻ vào trực tiếp. Cái việc sử dụng PayPal để thanh toán thì nó cũng rất là tiện lợi, là các bạn có thể chỉ đăng nhập tài khoản PayPal rồi các bạn vào ứng dụng các bạn xác nhận thôi là xong, chứ mình không có cần phải điền từng cái số thẻ vào trong đó. Cho nên là vừa tiện lợi mà nó cũng vừa an toàn hơn. Nhưng mà cá nhân mình thấy vấn đề ở PayPal nha, tất cả mọi thứ nó miễn phí, nhưng mà mình sẽ có khả năng dính phải một cái sai lầm mà mình sẽ bị trừ phí rất là cao. Ví dụ như mình nha, mình liên kết PayPal với lại N26 đúng không? Giả sử như mình chỉ dùng N26 để mình để một ít tiền trong đó để mình tiêu vừa đủ thôi, thì trong tài khoản N26 của mình hiện tại đang có 120 euro, mình mua cái đôi giày 100 euro thì perfect đúng không? Không có vấn đề gì hết. Nhưng mà 2 ngày sau PayPal nó mới trừ tiền mình. Ví dụ trong 2 ngày đó mình quên mất đi là mình sẽ phải chừa 100 euro trong tài khoản, mình đi siêu thị mình mua đồ hết 30 euro đi, thì trong N26 của mình chỉ còn có 90 euro thôi. 2 ngày sau PayPal trừ tiền mình không có đủ tiền trong tài khoản để trừ, thì lúc đó PayPal sẽ trừ các bạn một cái khoản phí rất là cao luôn. Cho nên là mình muốn lưu ý với các bạn để mà các bạn cẩn thận hơn trong cái việc sử thanh toán với PayPal. Chỉ vậy thôi, chứ còn cơ bản cái dịch vụ PayPal là rất là tốt và tiện lợi nha, chứ mình không có chê nha. Nhưng mà chỉ có mỗi một cái điểm nhỏ xíu đó thôi thì các bạn nên lưu ý. Mình biết bản thân mình thường là mình sẽ chia sẻ rất là dài dòng, tại vì mình muốn phân tích đi sâu vào chi tiết, phân tích ưu điểm nhược điểm á, thì mình biết là mình nói hơi nhiều, nhưng mà cái triết lý làm kênh của mình là như vậy. Mình muốn các bạn có đầy đủ thông tin, và mình biết là sau khi mà các bạn tiếp thu rất là nhiều thông tin như vậy thì bây giờ các bạn cũng hơi nhiều thứ trong đầu đúng không? Thì video của mình luôn có một cái phần kết, mình sẽ tổng hợp lại cho các bạn một cách ngắn gọn nhất. Cơ bản nha, một cái dịch vụ trực tuyến mà tất cả các bạn sinh viên đều phải có, đó là tài khoản khóa hay là tài khoản phong tỏa. Thì cái dịch vụ tài khoản phong tỏa yêu thích nhất của mình đó là Expectrio. Như đã chia sẻ rất là nhiều từ video trước là ưu điểm nhược điểm và cũng như là cái tính bảo mật của dịch vụ Expectrio á, thì mình đã chia sẻ rất là nhiều trong những video trước rồi. Mình sẽ chèn link cho các bạn để tham khảo thêm. Trong video này thì mình chỉ muốn nhắc lại ngắn gọn như vậy cho các bạn thôi. Và đặc biệt đối với những bạn mà đang cần mở tài khoản khóa để xin visa, cũng như là các bạn đang ở Đức rồi mà muốn sử dụng một cái dịch vụ tài khoản khóa mới tiện lợi hơn để gia hạn visa, thì các bạn nên cân nhắc Expectrio. Đó là highly recommend của mình cho các bạn luôn. Thì các bạn có thể sử dụng link giới thiệu của mình sẽ chèn ở bên dưới cho các bạn nha. Và tiếp theo là 3 cái dịch vụ tài khoản ngân hàng là N26, Sparkazz và Revolut. Mình highly recommend các bạn là nên có một tài khoản N26. Hầu như là một tài khoản N26 thì đã đáp ứng được hết những cái nhu cầu cơ bản cho các bạn rồi. Nhưng mà nếu có thể, các bạn vẫn nên mở thêm một cái tài khoản Sparkazz nữa để mà mình cần rút tiền mặt á. Tại vì N26 thì mình hơi giới hạn rút tiền mặt. Nếu mà bạn nào có nhu cầu mà sử dụng tiền mặt nhiều á thì các bạn nên mở thêm một cái tài khoản Sparkazz nữa. Thì các bạn có thể là giữ cái tài khoản chính của mình ở trong N26. Khi nào mà các bạn cần tiền mặt á thì các bạn sẽ chuyển tiền qua Sparkazz rồi các bạn rút, hoặc là các bạn có thể là giữ một ít tiền trong N26 để mình thanh toán, tại vì nó rất là tiện lợi khi mà mình thanh toán trực tuyến. Còn các bạn có thể giữ tiền tiết kiệm của mình ở trong Sparkazz, và lâu lâu mình cần tiền mặt thì mình rút từ đó ra. Đó là cái tình huống sử dụng mà mình nghĩ là sẽ khá là điển hình cho các bạn đang sống ở Đức. Rồi, Revolut là một cái trải nghiệm cá nhân của mình và nó phù hợp với một cái đoạn nhu cầu nhỏ của mình mà mình muốn đề cập. Nếu mà các bạn nào cần thôi, mình sẽ không recommend cho đa số tất cả các bạn đều sử dụng nha.
people thì mình cũng recommend cho các bạn luôn. Nhưng mà đó, có một cái lưu ý nhỏ như lúc nãy mình vừa kể thì các bạn nên lưu ý. Tóm tắt lại là cá nhân mình highly recommend cho các bạn là dịch vụ mở tài khoản khóa của Expectrio, dịch vụ ngân hàng trực tuyến N26, Sparkazzer và PayPal, là 4 cái mà nó sẽ giúp cho các bạn rất là nhiều trong việc là thanh toán online và quản lý tài chính cá nhân của các bạn ở Đức. Ok, vừa rồi là mình đã chia sẻ với các bạn top 5 những cái dịch vụ trực tuyến mà mình thích nhất, và mình cũng phân tích rất là chi tiết ưu điểm và khuyết điểm. Thì mình mong là video của mình sẽ giúp được cho những bạn mà đang ở Đức, đang muốn lựa chọn một cái dịch vụ tốt hơn, cũng như là những bạn vừa tới Đức mà muốn lựa chọn một cái dịch vụ mà tốt ngay từ đầu để sử dụng. Rồi, kết lại thì những cái dịch vụ trên á, thì mình sẽ chèn link cho các bạn tham khảo, và nếu mà các bạn có nhu cầu mở tài khoản thì nhớ sử dụng link của mình nhé. Mình mong là video này sẽ giúp cho các bạn quản lý tài chính cá nhân của các bạn khi mà đi du học một cách tốt hơn. Các bạn sẽ tiêu xài một cách là thông thái hơn và tiết kiệm được nhiều tiền hơn. Hơn nữa, biết đâu là các bạn sẽ có thể đầu tư và có nhiều nguồn thu nhập hơn. Các bạn thấy video này như thế nào thì nhớ comment bên dưới cho mình biết, và nhớ subscribe kênh để theo dõi tiếp những cái video chia sẻ kinh nghiệm của mình trong thời gian sắp tới. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video và hẹn gặp lại các bạn trong những video sắp tới. Bye bye.